Trong video này, tôi và các bạn sẽ cùng nhau khám phá thế giới Aquatic trong ARK nhé. Để xem bên trong cái thế giới này, nó sẽ có những cái gì bí ẩn hay là những con thú mới mẻ. Trước khi vào video, thì hãy cho tôi xin một like kèm với một đăng ký và chuẩn bị một tô cơm thật là to để chúng ta cùng bắt đầu nào. Không biết từ khi nào mà cơ thể của tôi đã mọc vảy xanh lè như người cá rồi. Và trước khi vào cái thế giới này, tôi có dùng quyền admin để đi mở map trước để tránh tình trạng trong quá trình chơi nó bị lag. Ở trên khu đất liền này, tôi có gặp một con gì đó tên là Moop Woody. Hiện tại thì tôi cũng không biết là nó ăn gì cả. Ở ngoài bờ sông tôi có bắt được một vài con run đất, khả năng cao là nó sẽ ăn con này đấy. Tôi đặt run đất vào ô số 0 và chạy lại đút cho nó ăn. Vậy là tôi đã có được con thú đầu tiên rồi. Tôi có thể cho nó ngồi lên trên vai. Ngoại hình của con này thì nó khá giống với con Axolotl nhưng với phiên bản mắt lồi hơn. Và khi cho nó lên trên vai, tôi sẽ có thể thở lâu hơn và có thể là bơi nhanh hơn dưới nước đấy. Tính năng của con này cũng khá là hay đấy chứ. Ngoài bờ biển thì tôi có gặp một vài con sò, nhìn là biết đến gần kiểu gì cũng bị cạp liền, nên tránh xa nó ra thì tốt hơn đấy. Ở giữa khu đất liền này, tôi có gặp một cái thiết bị gì đó, khi kích hoạt thì nó sẽ phản chiếu cái logo của từng map. Tôi cũng không biết nó để làm gì cả, khả năng cao là để cho đẹp đấy. Cũng có khả năng map này nó liên quan đến một map nào đó trong số map mà đã có trước đó. Để khám phá được nhiều hơn, tôi bắt đầu đi khai thác tài nguyên trước, sau đó là làm một vài cái công cụ cơ bản để sinh tồn. Trong lúc tôi đang nghĩ không biết là mình sẽ bơi kiểu gì, thì vô tình lại bị con sò đó nó cạp, nó dính cứng ngắc luôn. May là trên tay tôi có công cụ mới, tôi gõ mấy cái thì nó cũng hẹo luôn. Khi nó hẹo thì tôi có lấy được một ít xi măng và ngọc trai đen. Ngọc trai đen trên map này có vẻ là khá là dễ kiếm đấy. Hiện tại thì tôi đang cần một ít da thuộc, tôi làm một cây giáo đi săn ngay một con bara ở ngay gần đó. Có ra tôi làm ngay một bộ đồ da với ngoại hình vảy cá khá là mới mẻ. Trông tôi bắt đầu hơi giống mấy anh gác cổng của thủy cung rồi đấy. Có một điều nữa là tôi không thể đặt được campfire ở trên đất liền này. Khả năng cao đây là khu di tích nên không thể xây được công trình ở chỗ này. Ra hẳn ngoài rìa thì mới có thể đặt được. Nhưng mà đặt cái campfire dưới nước này thì chắc chắn là không thể nào mà cháy được. Và tốc độ bơi của tôi hiện tại khi mang con Axolotl trên vai nó đang khá là nhanh và oxy giảm cũng khá là chậm nữa. Ngay gần đó tôi có gặp một loài cá có sừng trông như con kỳ lân biển vậy. Tên của nó là Monodon và hiện tại là tôi có thể cưỡi được nó luôn. Chắc đó là một cách thuần hóa của nó. Ngoài ra thì tôi có gặp một con ba biển nữa. Con này bắt bằng cách là ăn cá bẫy. Cá bẫy thì sẽ có thể dùng lồng hoặc là câu vớt lên thì mới có thể bắt được. Loanh quanh khu vực đó, tôi gặp một con Monodon 152, cấp của nó cũng tương đối là cao. Tôi nhảy lên lưng nó, dùng sừng của nó đi xiên một vài con cá, cho đến khi nó đầy sừng, rồi mới bắt đầu cho nó ăn là có thể thuần hóa được luôn. Thuần hóa con này cũng khá là đơn giản đấy chứ. Nó cũng có công thức yên cưỡi, mà không hiểu sao hiện tại tôi lại chưa có thể mở được. Khả năng cao là bị lỗi, hay là phải hoàn thành một cái gì đó thì mới có thể mở được rồi. Vậy nên chắc là để khi nào nó mở rồi tính. Đây là hình dạng của con cá nóc trong ARK đây. Nó to vãi chưởng. Nó cũng khá là hiền, chắc là phải đụng vào nó thì nó mới xù gai lên. Ngoài ra thì tôi có thấy một cái san hô này, nó tạo ra bong bóng oxy, chỉ cần đứng gần nó thôi là oxy vô hạn, kèm với cả bơi nhanh nữa. Cái này khá là phù hợp nếu mà sống ở dưới nước đấy, có thể lấy hạt giống của nó để về trồng được luôn mà. Ngay phía bên dưới đảo đất liền, tôi có phát hiện ra một cái hang crystal khá là to. Hiện đó tôi ghé vào farm ít để làm ống nhòm luôn. Trong phần chơi này thì tôi chỉ thêm 4 mod ở dưới phần mô tả thôi, không thêm mod bổ sung nào khác, chỉ chơi hoàn toàn là của Vanilla hết nên sẽ không có ống nhòm xịn đâu nha. Nãy giờ không có ống nhòm, tôi cứ tưởng con này là con Mosa, ai ngờ nó là con Dacosaurus cơ. Nó là một loài cá mới, chắc là họ hàng với con Mosa, nhưng mà nhìn con Mosa nó ngầu hơn con này đúng không? Ở sâu dưới biển, tôi có thấy một cái vòng tròn gì đó, tôi thấy nó khá là lạ nên tò mò bơi xuống xem nó có gì. Đến nơi thì mới phát hiện đó là một khu vực nén khí. Bên trong đó có môi trường sinh sống, cây cối vẫn tùm. Tôi có thể vào trong đó mà có thể thở được luôn. Không những thế mà bọn thú vẫn có thể sống được bên trong này cơ mà. Ngay bên dưới đó có hai con Rex đang đấm nhau với đàn Stego. Tôi chỉ việc chờ thành quả thôi. Trong map này thì nó có thêm quặng mới, đó là cái quặng màu đỏ này. Nó có tên là Manganese, tôi cũng chưa biết nó để làm gì cả. Và đây là cái kết mà tôi mong chờ cho hai con Rex. Tự nhiên lại có hai cái xác miễn phí để lấy da và thịt. Tôi đặt cái campfire ra để nướng một vài miếng thịt và ngắm cái khung cảnh này. Không ngờ dưới biển lại có cái khu vực đẹp như thế này luôn đấy. Có lẽ tôi sẽ dựng tạm một căn nhà ở dưới này, chỉ ở tạm thời một thời gian thôi. Nếu sau này tôi tìm được một nơi nào đó xịn sò hơn, tôi sẽ chuyển nhà đến đó sau. Sau đó tôi bắt tay vào đi farm tài nguyên và dựng tạm một cái sàn bằng gỗ. Tôi đặt thêm hai cái lò nữa để nung mê tổ. Dưới này mê tổ khá là nhiều nên không bao giờ lo bị thiếu luôn. Khi đã có mê tổ tôi làm ngay một cái bàn smithy và nâng cấp bộ công cụ lên mê tổ. Có bộ công cụ bằng mê tổ thì farm tài nguyên nó sẽ nhanh hơn nhiều đấy.
Và để nó có thể nung nhanh hơn, tôi làm hẳn luôn 8 lò. 4 cái sẽ dùng để nung metal thường và 4 cái còn lại sẽ nung chung với cả cái quặng mới kết hợp với cả metal để nó có được steel. Steel thì tôi chưa biết nó để làm gì cả, nhưng khả năng cao trước sau gì cũng sẽ cần đến nó. Làm trước thì cũng không thừa đâu. Tôi chia 4-4 như này là hợp lý rồi. Vừa có metal và vừa có cả steel luôn. Bây giờ tôi sẽ cần một con thú farm quả đen để làm narcotic. Và trước khi đi tìm một con thú ăn cỏ, tôi sẽ cần phải làm một cây nỏ kèm với một ít mũi tên đã. Hiện tại thì mới chỉ có được 8 hũ narcotic thôi. Hy vọng là với 8 mũi này thì có thể bắt được một con gì đó. Ví dụ như là một con bara. Con thú to hơn thì khả năng là không đủ đâu. Ngay phía dưới đó có một vài con thú. Bên trong đó có một con Baratech 96. Bắt con này để farm quả cũng ok phết đấy. Tôi chạy xuống dùng bola để trói em nó lại, rồi bắt đầu bắn ngủ. Cũng may là với 8 mũi thì cũng dư để bắn ngủ em nó rồi. Vậy là tôi đã có thú farm quả rồi. Hồi nãy tôi quên làm sẵn một cái yên, nên bây giờ tôi sẽ dắt em nó về và làm cho em nó một cái yên và bắt đầu đi farm quả luôn. Có con bara để farm quả thì quá là ngon rồi. Quả đen tầm này thì không cần lo nữa. Tôi sẽ làm thêm một mớ narcotic nữa để chuẩn bị đi ra ngoài kia khám phá. Tôi có làm một cái bộ đồ cao cấp hơn. Bộ đồ này thì nó làm bằng steel. Chỉ số của bộ giáp này nó tương đương với bộ giáp metal bình thường, chỉ là khác cái ngoại hình thôi. Nhưng mà trông nó cũng khá là đẹp và mới mẻ đấy chứ. Nó còn một cái kiếm bằng xương làm từ ngọc trai nữa, nhưng hiện tại ngọc trai thì tôi chưa có rồi. Bây giờ tôi sẽ cùng Monodon đi khám phá tiếp. Trên đường đi tôi có gặp con on-top British, mũi của nó như một cái cưa luôn. Tôi sẽ gọi nó là cá mập mũi cưa cho nó dễ nhá. Tôi lấy ngay cây nỏ ra để bắt đầu bắn ngủ nó luôn. Mới bắn được có mấy cái thì có những con khác nó bu đến nó đòi cắn tôi. Thuộc tính bầy đàn của bọn này cũng khá là cao đấy chứ. Con 224 đấy có vẻ là turbo khá là cao. Tôi bắn cũng khá là nhiều mũi tên rồi mà không ăn thua. Tốn mũi tên quá nên tôi bỏ luôn. Chỗ khu vực nước nóng tôi có gặp con ngựa biển. Tôi cũng muốn có một con nên móc nỏ ra bắn luôn. Mới bắn được có mấy cái, không hiểu sao nó lại quay sang cắn con Monodon. Tôi thì lại quên chưa xét lại cái nút huýt sáo, thành ra con Monodon nó xiên hẹo luôn con ngựa biển, phí luôn một đồng mũi tên. Ở vùng nước nóng này, tôi gặp con Tuso này cấp của nó khá là thấp. Tôi sẽ giết nó để lấy ngọc trai. Sau kiếm được một con nào đó cấp cao hơn thì tôi sẽ bắt. Con Monodon này tính ra cũng khá là ngon đấy. Bị mấy con sứa nó giật điện mà không bị rớt điên. Được của nó. Loanh quanh khu vực nước nóng, tôi cũng chưa tìm được thêm gì cả. Và ở khu vực gần chỗ tôi ở, tôi phát hiện ra con Ripper King. Không hiểu sao nó lại có thể sống được cái môi trường nước luôn đấy. Khả năng cao là con này nó ăn phải cái thứ gì đó, nên nó mới có thể thích nghi được cái môi trường này. Tôi định chọc vui nó một chút thôi, ai ngờ nó quay sang nó dí tôi tới cùng luôn mà. Không có cách nào khác là tôi phải hạ sát nó. Nhưng đam của nó cũng khá là to. Do con Monodon nó chưa có yên cưỡi nên bị dính sát thương cũng khá đau đấy. Cũng may là máu của con Monodon mặc định của nó cũng khá là cao. Tôi tăng thêm một chút cho nó nên nó cũng khá là trâu. Trong mắt con Ripper King thì khả năng cũng có Ripper Queen, chỉ là tôi chưa biết nó ở đâu thôi. Lúc sau tôi có phát hiện ra một cái hiện tượng gì đó. Bên ngoài là lửa hồng tím, bên trong là một cái màu xanh lè. Tôi cứ nghĩ nó là một cái chiều không gian khác, nhưng mà không phải anh em ạ. Nhưng mà không hiểu sao bọn thú nó lại xuất hiện từ bên trong cái màu xanh đó. Và nó cũng khá là hung dữ. Nó còn nhiều cái mới mẻ quá, sẽ cần phải thích nghi dần dần đấy. Lúc về nhà tôi có mở cái bảng công thức lên. Tôi vẫn đang thắc mắc, không hiểu sao mấy cái bản vẽ của map Aquatic nó vẫn chưa mở cho tôi. Bực mình quá nên tôi lên con Monodon để đi khám phá tiếp. Trong lúc bơi qua cái khu vực núi lửa, tôi có gặp lại một con ngựa biển cấp 232. Lần này tôi sẽ bắt nó cho bằng được, không thể để nó trốn thoát nữa. Con này thì tôi cũng không biết nó ăn gì cả. Trên người tôi có gì là tôi bỏ hết vào bên trong cho nó ăn. Và theo như tôi quan sát thì con này nó ăn quả. Và cũng đúng thôi, nó là ngựa mà. Và yên cưỡi của nó cũng thế, vẫn bị khóa chưa mở được. Không còn cách nào khác là tôi phải chế một vài quả cầu để cất tạm em nó đi đã. Hiện tại cái khu vực tôi đang khám phá là góc dưới bên phải của bản đồ. Đây là khu vực biển nóng, có núi lửa. Hiện tại thì vẫn chưa tìm được cái gì mới mẻ cả. Nhưng cứ mỗi lần hết oxy là tôi phải ngoi lên trên mặt nước. Nó mất khá là nhiều thời gian của tôi, cho nên tôi đã quay về nhà. Đầu tiên là tôi làm một cái bàn fabricator trước, sau đó là farm một ít obsidian. Obsidian ở quanh khu nhà tôi thì vô kể. Tôi farm obsidian để chế tạo polymer và dùng polymer đó để làm một vài cái áo lặn. Có cái này thì tôi mới có thể khám phá dễ dàng hơn được. Khi đã có áo lặn, tôi quay lại cái hang Crystal. Khu vực này lần trước tôi muốn xuống khám phá và không đủ oxy để xuống. Xuống dưới này tôi lượm được một cái thính đỏ, bên trong có vài bản vẽ linh tinh thôi. Khi xuống sâu hơn thì nó dẫn tôi vào một cái hang khá là to. Trong này tôi có gặp một cái loài cá mới, trông như mấy con cá đá vậy, và nó ăn ngọc trai đen. Ngọc trai đen thì tôi lại không mang theo rồi. Tôi sẽ bơi loanh quanh trong hang để kiếm xem có ngọc trai đen không. Trong lúc đó vô tình tôi lại phát hiện ra một cái vỏ sò phát sáng. Bên cạnh đó là một con sò to vật vã biến dị.
Tôi tiến đến cái vỏ sò phát sáng, muốn mở ra nhưng mà không được. Có vẻ như là con sò biến dị đang canh giữ nó thì phải. Tôi lao vào xiên nó luôn. Nó chỉ được cái trâu thôi, chứ sát thương nó gây ra cũng không quá to đối với con Monodon. Đấy là con Monodon chưa có yên cưỡi đấy. Sau khi tôi xiên hẹo con sò biến dị thì cái vỏ sò phát sáng trước đó nó cũng đã mở ra. Bên trong đó là một cái viên ngọc đỏ. Khi nhặt cái viên ngọc trai lên, bây giờ tôi đã có khả năng cách nhiệt để chống lại cái khắc nghiệt của map, tức là sẽ không bị lạnh hay là bị nóng nữa. Đúng thứ mà tôi đang cần vào lúc này luôn. Khả năng trong map này vẫn còn một vài con như thế nữa để tôi có thể thở được dưới nước mà không cần đến bình oxy nữa. Sau đó tôi đi xiên một con Tuso để lấy ngọc trai và quay lại bắt con cá có hình dạng kỳ lạ trước đó. Tôi phải đốt ngọc trai cho nó ăn đến 3 lần thì mới có thể hoàn thành được cái tên Minh. Bắt xong em nó thì tôi có thể cưỡi được luôn mà không cần yên. Và nó thì có thể biến thành những cái con cá khác. Nếu vậy cho con này nó biến thành con cá răng đá, rồi đi farm metal dưới biển thì lại chẳng ngon quá nhở. Ngoài kỹ năng đó ra thì nó có thể tàng hình được nữa cơ. Được của nó. Tạm thời thì tôi sẽ cất tạm nó vào đã và vẫn đi khám phá bằng con Monodon cho nó nhanh. Trong lúc khám phá cái khu vực núi lửa, tôi có phát hiện ra một cái hang khá là to. Nó nằm ở góc phải của bản đồ. Bên trong hang tôi gặp một loài sinh vật mới, trông nó như một con rắn vậy. Khả năng cao nó là rắn lửa, vì nó đang sống trong môi trường nóng mà. Và bọn này nó có trứng nữa cơ. Tổ trứng của nó trông cũng khá là đẹp đấy. Tôi làm liều ghé vào lượm một vài quả. Tốc độ di chuyển của bọn rắn thì nó khá là chậm, nên việc trộm trứng nó sẽ dễ dàng hơn rất nhiều đấy. Ở bên trong cái hang này có một vài chỗ nó bị lỗi hình ảnh. Chỗ này tôi đâm con Monodon xuống nhưng nó lại bị cản lại bởi một thứ gì đó. Nếu như tôi không nhầm thì nó là dòng chảy lava thì phải. Bởi vì không hiểu sao con Axolotl của tôi nó lại bị rớt ra khỏi vai và chết ngay ở đó. Cái số đàn nó lên đến 10.000 là biết chắc là cái dòng sông lava rồi. May là tôi không nhảy xuống đấy. Tôi mà nhảy xuống là hẹo rồi. Nếu đã lỗi như vậy thì cứ lựa chỗ nào cao ráo mà trộm thôi. Và đây là mẻ trứng đầu tiên của tôi. Tôi trộm được vài quả hơn 100 cấp. Nó cũng chưa hẳn là cao lắm. Khoảng 30 phút sau, tôi đã có được cái mẻ thứ hai. Trong cái số trứng đó, tôi lấy được quả 240. Như thế là ấm rồi, về thôi. Trong lúc khám phá thì tôi có giết một vài con gì đó. Nó có cho tôi một cái cây đinh ba. Phải chi mà cây này nó có thể phóng được nhỉ? Tiện về nhà thì tôi sửa lại mấy cái áo lặn luôn. Sau đó là đi khám phá tiếp ở góc dưới bên trái của bản đồ. Và có một vấn đề nữa đã xảy ra. Tôi có tìm được một con sò biến dị khác nữa ở khu này. Đánh xong rồi và cũng lượm ngọc trai xong rồi. Lúc sau thì tôi mới phát hiện là quên bấm quay. Nhưng không sao, may là tôi vẫn còn ở cái vị trí đó. Viên ngọc tôi lấy được là màu xanh dương. Nó cho tôi khả năng là bơi nhanh hơn trong nước và có thể thở được dưới nước như cá luôn, mà không cần đến bình oxy nữa. Hiệu ứng áp lực nước nó cũng bị giảm đi, không bị bơi chậm bởi hiệu ứng đó nữa. Vị trí của nó nằm bên trong một cái hang cũng khá là to, cũng khá là dễ kiếm thôi. Lúc tôi bơi ra ngoài thì có gặp một con Tuso cấp khá là cao. Tôi đợi cho đến khi nó gắp một con cá khác. Nhân cơ hội đó, tôi bơi đến thả một viên ngọc trai đen vào miệng nó để thuần hóa nó luôn. Lần đầu tiên tôi chơi ARK mà tôi tên con này luôn đấy anh em ạ. Gần khu đó tôi có tìm được một cái hố độc, cá chết nằm la liệt luôn. Tôi có chặt thử một cái xác cá ra, nó cho tôi thịt thối và một vài thứ gì đó khá là lạ, cũng không biết là nó để làm gì luôn. Khi cái xác nó biến mất, nó có thải ra một cái khí gì đó khiến đầu óc của tôi quay cuồng ngáo đét luôn. Bên dưới này thì cũng có Ripper King, cứ chỗ nào nguy hiểm là có bọn này xuất hiện thì phải. Bên dưới hố độc thì có cu hoàng đế và tôm hùm Alaska nữa. Đúng là những chỗ không có loài nào sống được, chỉ có bọn này thì nó mới có thể sống được thôi. Tôi có xiên thử một con tôm hùm, khi nó hẹo thì lại chả cho tôi cái gì cả. Ở góc trên bên trái của bản đồ, tôi có tìm được một cái hố độc khác. Bên dưới này, tôi gặp con sò biển biến dị thứ ba, có lẽ nó là con cuối cùng rồi. Tôi nhảy vào xiên nó luôn. Và viên ngọc trai lần này là viên xanh lá, nó cho tôi khả năng hồi phục stamina ngay khi ở dưới nước luôn và bị giảm phạm vi tấn công dưới nước sau khi lấy đủ 3 viên ngọc trai 3 màu. Bây giờ tôi đã có thể bơi được dưới nước mà không cần đến bình oxy nữa, cũng không bị áp lực nước nó cản nữa. Trước đó tôi bị chết mất một con Axolotl. Tôi quay lại đất liền để bắt lại một con. Gần đó tôi gặp một con X216, cấp của nó cũng khá là cao. Tiện thể tôi bắt nó về luôn. Và bản vẽ Aquatic nó vẫn không mở cho tôi, cho nên tôi đành phải mở file game ra, chỉnh lại một số thứ bên trong đó. Bây giờ cứ lên một cấp, tăng điểm một cấp mà bản vẽ nó sẽ tự động mở luôn, mà tôi không cần phải học nữa. Thế cho nó nhanh, đỡ mất thời gian phải đi tìm hiểu. Bây giờ tôi đã có thể chế được cái vợt cá này rồi. Tôi làm ngay một cái, rồi đi bắt một vài con cá lớn. Có cá rồi, tôi đi tìm một con 33 cấp cao. Tôi cũng muốn bắt nó lắm rồi đấy, mà phải đến thời điểm hiện tại thì tôi mới có thể bắt được nó đấy. Chưa biết nó có công dụng gì hay không, nhưng cứ bắt trước đã. Đi khám phá tiếp bên trong cái hang Crystal. Vô tình tôi lại phát hiện ra một cái hang nhỏ, trông nó khá giống với cái hang để lấy artifact của map, bởi vì bên trong tôi thấy nó còn lối đi nữa. Con Tuso thì nó lại hơi to. Tôi sẽ nhớ lại vị trí và quay về nhà lắp yên cưỡi cho con Monodon cho nó cứng cáp hơn một chút, rồi lên đường quay lại cái hang đó. Lối vào trong hang có khá là nhiều sứa và cá điện. Cũng may là tôi đi bằng Monodon nên không có vấn đề gì cả. Vào sâu hơn trong hang một chút, tôi gặp đàn thủy quái với Tuso. Một mình con Monodon thì chắc chắn là không thể cân hết được cái lũ này, cho nên tôi đã phải quay về nhà để mang theo con Tuso. Có con Tuso thì mọi chuyện nó sẽ dễ dàng hơn rất nhiều.
Cái lối xuống sâu hơn của hang, tôi gặp con Tuso Alpha. Nó khá là to, chiếm hết cái lối đi rồi. Sát thương của nó gây ra thì cũng không quá lớn, và nó lại còn đang bị mắc kẹt nữa. Thế này thì lại quá dễ rồi. Tôi lựa thế thả con Tuso của tôi vào trong đó để đánh trả con Alpha luôn. Đánh được một lúc thì con Alpha nó cũng hẹo, và bất ngờ hơn con Tuso của tôi lên một phát 315 cấp luôn. Trời ơi, khủng khiếp luôn á. Đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy cái chỉ số nó lên cao như vậy luôn á. Tăng hết cái đống điểm này thì chắc chắn là không có con nào có thể ăn được nó nữa. Sau khi tôi luồn lách các ngõ ngách của hang thì tôi cũng đến được cái chỗ artifact. Đây là cái đầu tiên của map mà tôi tìm được. Lúc sau trong lúc tôi đang cắn nhau với bọn cá trong này, tôi có nhìn thấy cấp độ của bọn cá mập đầu búa. Một con là cấp 232, con còn lại là 224. Bọn này là loài giống cá mới. Bắt bọn này sau này mang đi đánh boss cũng khá là hợp lý đấy. Tôi sẽ tấn công hai con cùng một lúc. Con nào mà chết trước thì tức là chỉ số của nó quá yếu nên nó mới chết trước đấy. Và con 232 là con chết trước. Tôi sẽ cho con 224 nó ăn xác để hồi lại máu. Sau đó là lấy nỏ ra bắn ngất nó và bắt nó luôn. Bắt xong tôi cho nó cắn nhau thử. Sát thương cơ bản chưa cộng cho nó mà đã hơn 200 rồi. Cái này mà cộng thêm điểm thì cũng khá là ổn đấy chứ. Bọn này hình như là có hiệu ứng bầy đàn nữa cơ. Trong này tôi có tìm được một con tôm hùm tí hon, trông nó cũng khá là ngon nên tôi tìm cách bắt nó luôn. Cách bắt nó thì cũng khá là đơn giản thôi, chỉ cần kéo một cái xác đến cho nó ăn là xong rồi. Giống như con rái cá ấy. Con này mà mang đi hấp bia thì cũng phải được 2 đĩa to luôn đấy. Xong việc bên trong hang này rồi, giờ thì đi về thôi. Bây giờ tôi sẽ đi tiếp ở góc dưới bên trái, khả năng cao dưới đó cũng sẽ có một cái hang. Đi đến góc bản đồ thì nó là một cái vực khá là sâu. Đi thêm chút nữa thì đến cái ranh giới của map rồi. Tôi bơi ngược lại một chút thì có tìm thấy một cái hang khá là đáng nghi, rất giống với một cái hang artifact. Đường lối trong hang thì khá là ngoằn ngoèo và đặc biệt là có rất nhiều mosa bên trong này. Trong tay tôi hiện tại có một con Tuso max cấp thì không phải sợ bố con thằng nào cả, gần hết luôn. Tôi đánh từ bên ngoài vào trong chỗ artifact luôn. Và đây là cái artifact thứ hai của map. Trên đường về tôi gặp một con cá mập đầu búa female. Con hồi nãy tôi bắt trong hang là con đực và con này nó là một con cái, quá là hợp lý luôn. Sau đó tôi cứ đi tìm khắp ngõ ngách, tất cả nơi mà tôi có thể đi được, nhưng không tìm thêm được một cái hang nào cả. Khả năng cao là nó sẽ nằm trên đất liền, ngay chỗ cái trụ đỏ núi lửa rồi. Trong lúc quay về, vô tình tôi lại tìm thấy một cái hang khá là đáng nghi. Không biết bên trong hang nó sẽ có gì, nhưng tôi vẫn làm liều đi vào. Và sâu hơn thì tôi phát hiện ra có rồng nước bên trong này. Nó là hang rồng chứ không phải hang artifact. Con mà tôi đang nhìn thấy là con 280, nhưng nó lại là một con đực nên sẽ không có trứng đâu. Ở ngay bên dưới có trứng, tôi lẻn lẻn xuống trộm luôn quả trứng đó, nhưng cấp của nó thì lại hơi thấp. Lấy được thêm vài quả nhưng mà toàn cấp thấp không à. Không có quả nào cấp vượt trội cả, cho nên tôi đã mang con Tuso ra hóa kiếp toàn bộ cho bọn nó, để cho bọn nó spawn lứa mới. Hy vọng là sẽ có con cấp cao hơn, để có trứng cao hơn để tôi lấy. Đang rảnh tôi mang con cá biến hình ra xem, để xem nó có thể biến thành được cái con răng đá không. Tôi ngồi chuyển đổi thì thấy nó biến được khá là nhiều loài cá khác nhau. Chỉ một hồi thì cũng ra được cái con cá răng đá, và thế là có thể farm được metal, đá và obsidian, chỉ không có flint thôi. Con này mà farm được flint nữa thì hoàn hảo luôn á. Và chắc là tôi sẽ nghiên cứu chuyển nhà lên trên này để cho nó tiện hơn, chứ dưới kia nó xa quá. Trong cái đống công thức thì tôi có thấy cái thiết bị bong bóng này, nó sẽ giúp tôi tạo ra một cái vùng oxy và có thể sinh sống được bên trong đó luôn. Đi kèm với nó là cái bình xăng màu xanh này. Nguyên liệu của nó thì hầu như tôi đã thấy qua hết rồi, nên làm sẽ khá nhanh thôi. Tôi sẽ làm cái thiết bị tạo bóng khí trước. Tôi mang cái thiết bị đó lên trên để đặt. Hình dáng của nó thì như một cái lư hương vậy, phải bỏ cái bình xăng xanh vào thì nó mới có thể tạo khí được. Món đầu tiên mà tôi cần là đi farm nấm. Nó thường nằm bên dưới mấy cái cây nấm lớn màu vàng. Món thứ hai thì sẽ cần phải chế tạo mấy con dao bằng ngọc trai đen này. Nó cũng khá là rẻ thôi. Có dao rồi, mang nó đi chặt mấy con ốc ký sinh ở trên mấy cái công trình, và đó là nguyên liệu thứ hai. Sau khi đã có hai nguyên liệu, mang về kết hợp với cả crystal và oil để chế tạo cái bình xăng xanh đó, tiện thể thì tôi chuyển nhà lên trên kia luôn. Bây giờ tôi chỉ cần bỏ bình xăng xanh vào rồi kích hoạt nó sẽ tạo cho tôi một cái vùng oxy như thế này. Được của nó gần với nước như thế này thì nuôi bọn cá nó sẽ dễ dàng hơn rất nhiều, và nhất là không phải chạy lên chạy xuống nữa. Tôi ốp cho nó một cái sàn và chuyển toàn bộ đồ đạc vào trong cái bàn smithy. Sau 30 phút sắp xếp thì tôi cũng đã xong rồi đây. Tất cả đồ đạc bên dưới kia đã chuyển hết lên trên này rồi. Đang rảnh tôi quay lại cái hang nước để kiếm thêm trứng, nhưng mà bọn này vẫn chưa có quả trứng nào ra hồn cả. Chắc là phải ghé thăm dài dài rồi. Quay về nhà tôi có mở cái đống công thức lên và có thấy một cái cây súng của cái bản mới này, kèm với bộ giáp làm bằng polymer nữa. Chắc là nó thay cho bộ Riot á. Tôi chạy đi farm thêm một ít đồ, rồi về chế một cây súng kèm với bộ giáp luôn. Cây súng này thì nó khá giống với súng tech, nhưng mà nó lại bắn đạn thường. Nó còn một cái đạn ngủ nữa. Tôi sẽ chế thêm một mớ để đi bắt thú luôn. Tôi mang cây súng vào bên trong này để test luôn. Đam của cây súng thì nó không được to cho lắm. Đối với bọn Raptor khi bắn vào đầu thì nó được hơn 300, còn bắn vào người thì chỉ được có mấy chục thôi.
Nhân tiện thì tôi sẽ bắt lấy một con rách để tí nữa có gì đi khám phá hang lửa cho nó dễ. Tôi dùng đạn ngủ bắn con rách thì nó có 26 đam thôi. Không biết đến bao giờ thì nó mới chịu ngủ. Chắc cũng tốn khá là nhiều đạn đây. Sau khi bắt em nó xong, tôi sẽ cày cho em nó thêm một chút điểm để có gì đi hang cho nó dễ. Trước khi đi lên cái hang núi lửa, tôi ghé lại cái hang rồng để thăm cái đã. Sau bao nhiêu lần ghé thì nó đã có con 296 và nó là một con cái luôn. Chắc chắn trứng của nó cũng là 296 luôn. Ngoài quả trứng đó ra thì tôi có lấy được một quả 240 nữa. Lần này cứ để bọn nó ở đó, có gì tôi ghé lại lấy thêm sau. Biết đâu mang hai quả này về ấp lại bị thiếu được hay là cái gì sao. Trên đường lên đất liền, tôi có gặp một con cua đá khá là to. Trên lưng nó mọc khá là nhiều crystal. Tôi ghé vào khai thác thử. Nó không phải là crystal mà nó là element và element dirt. Kiếm element lại dễ thế nhở. Tôi có mang con cá biến hình ra để khai thác thử, nhưng mà không được, chỉ có thể khai thác bằng tay thôi. Lên đất liền tôi thả con rách ra để cưỡi cho nó khỏe. Đi lên trên cao tôi có tìm được cái lối vào bên trong núi lửa. Bên trong này rắn rết nhện độc có khá là nhiều. Ngoài bọn rắn rết nhện độc, nó có cả Ankilo và nhiều loài khác nữa. Tôi đi đại theo lối mòn của hang. Vô tình tôi lại tìm thấy một cái hồ nước nhỏ bên trong hang. Tò mò không biết bên dưới nó có gì. Tôi thả con Monodon ra xuống để lặn. Trong hang này crystal mọc đẹp quá trời luôn. Đi đại đi bừa thế nào không biết tôi đến được với cánh cửa bị ngăn. Bên kia là khu vực có oxy và không có nước. Tôi sẽ thả con deck vào bên trong đó đi cho nó an toàn. Bên trong này nó có đường lối đi sẵn. Tôi cứ mạnh dạn đi theo con đường có sẵn đó thôi. Nó dẫn tôi đến cái chỗ artifact của map. Vậy là tôi đã có 3 cái artifact của map rồi. Tôi cứ tìm hiểu sơ qua trên wiki thì map này nó chỉ có 3 artifact thôi. Mỗi artifact là một cái loại boss khác nhau. Sẽ rất thú vị nếu tôi đánh hết toàn bộ chúng trong 3 dạng. Về nhà tôi nâng cấp hệ thống điện cho nhà trước. Kèm với đó là một cái máy ấp trứng để ấp mấy quả trứng mà tôi đã trộm được. Vì bọn này nó phải ở trong môi trường nước, cho nên tôi sẽ tạm thời tắt cái oxy trong nhà trước. Sau đó là 2 vết trứng để bọn nó có thể thở được. Bọn rắn thì tôi có được cả đực lẫn cái, còn bọn rồng nước thì toàn đực không à. Chắc là phải ghé lại hang thêm vài lần nữa rồi. Tôi có đặt thêm một cái sâu terminal nữa, kèm với đó là 3 cái máy sưởi. Chỗ này tôi sẽ làm chỗ sinh nở và ấp trứng luôn. Tôi sẽ cho 2 con cá mập đầu búa nó đẻ trước. Tiếp đến là cặp rắn. Tôi sẽ nuôi 2 loài, mỗi loài khoảng 10 con và mang đi đánh boss thử xem nó thế nào. Trong lúc bọn nó vẫn đang đẻ, tôi ghé lại hang rồng để trộn thêm một vài quả trứng nữa. Lúc quay về tôi có làm một cái skin giày. Khi đeo vô cho giày, tôi sẽ gắn thêm 2 quả tạ vào trong giày, giúp tôi có thể đi bộ được dưới biển như trên đất liền luôn. Và quả trứng mà tôi vừa mới lấy được nó vẫn là một con đực. Nhà tôi là 3 con rồng đực luôn rồi đấy. Chắc là để lúc nào rảnh tôi sẽ quay lại sau vậy. Bây giờ tôi sẽ dành thời gian để chăm sóc một đội quân cá rắn trước cái đã. Tôi sẽ phải chắt lọc kỹ cho đến lứa F3, F4 thì mới ngon được. Trong lúc chờ bọn nó đẻ, tôi sẽ làm một số vật liệu bẫy để đi bắt con tôm hùm về sưu tầm. Theo như tôi thấy bọn tôm hùm nó sống với cả bọn cua, tức là bọn nó là loài vỏ cứng, chắc chỉ có thể bắn nốc nó bằng súng bắn đá thì mới có thể têm được, chứ bắn bằng đạn ngủ thì chắc là không ăn thua đâu. Cái bẫy này thì cũng khá là đơn giản thôi, sử dụng mấy cái khung cửa đôi là đủ rồi. Thứ quan trọng nhất là cái súng bắn đá này nè. Tôi sẽ chế trước một ít đạn để không phải mang theo tài nguyên nhiều, nó cũng đỡ bị nặng hơn đấy. Tôi quay lại cái hố độc, bên dưới này có một con 240, mắc cấp luôn mà. Nhưng mà bên dưới này thì nó lại không cho xây công trình, chắc dưới này là chỗ làm nhiệm vụ nên nó không cho xây đây. Mà địa hình như thế này thì chắc chắn là không thể nào dụ bọn nó lên trên được, cho nên tôi đã phải chuyển sang một cái địa điểm khác, cũng có khí độc và đặc biệt là có cả tôm hùm. Tôi tìm chỗ để dựng một cái bẫy. Sau đó là đi dụ một con tôm hùm về. Con này cấp của nó là 160. Tôi bắt về sưu tầm thôi nên là cấp độ cũng không quan trọng lắm, chỉ cần dụ cho nó lọt vào trong bẫy là xong rồi. Bây giờ ngồi vào súng bắn đá rồi bắn vào cái mai của nó. Bắn được mấy cái thì nó quay đầu bỏ chạy, chắc là sắp ngất nên bỏ chạy đây. Nhưng với cái trình độ bắn của tôi thì không trượt phát nào luôn. Lúc nó ngất thì chỉ cần cho nó ăn thịt thối là xong rồi. Vui chơi xong rồi, bây giờ thì tiếp tục nuôi bọn rắn cá nào. Sau khoảng 2 tiếng thì đây là thành quả.
Toàn bộ đàn cá và đàn rắn bên trong này toàn những con đã được chọn lọc ra. Nó nằm ở loại F3, F4 đó. Chỉ số của bọn nó thì không bị trừ, chỉ có cộng thôi chứ không có trừ. Toàn hàng tuyển không đấy. Tôi sẽ thả hàng loạt cho bọn chúng ra lớn đều hết. Vì tôi cứ canh chỉnh thời gian nên tốc độ lớn của bọn nó cũng khá là nhanh. Nó lớn đều rồi thì chăm sóc cho từng con một, cho nó 100% imprinting là xong. Và đây là toàn bộ đàn rắn và đàn cá mà tôi đã chăm sóc xong rồi đây. Chỉ còn bước cây điểm cho bọn nó nữa là xong rồi. Bọn cá đầu búa thì tôi sẽ lắp cho mỗi con một cái yên để cho bọn nó có thêm một tí giáp cho nó trâu. Trong cái đống công thức tôi có phát hiện ra một cái món gì đó khá là lạ, trông nó như một cái phi thuyền vậy. Nguyên liệu thì tôi có đủ rồi nên tôi sẽ làm thử một cái luôn. Nó đúng là một cái phi thuyền và nó có thể chạy bằng xăng đỏ hoặc là xăng xanh đều được hết nhá. Và nó có thể dùng đạn thường để bắn được luôn. Nhưng mà nhìn cái đường đạn là thấy không uy tín chút nào luôn ạ. Bắn mãi còn không trúng cơ mà. Nó có kỹ năng tạo ra một cái lớp bảo vệ xung quanh nữa cũng khá là hay. Và có skill giật điện làm tê liệt bọn cá xung quanh nữa. Đặc biệt là trên mặt nước nó có thể bay được như một cái phi thuyền luôn. Ảo thật sự luôn ạ. Cái này làm phương tiện di chuyển thì hết bài. Có điều cứ mỗi lần cắm lên hay là cắm xuống thì nó hơi chậm. Chỉ có đi ngang thì mới nhanh thôi. Sau đó tôi có làm một cái nồi nấu kipple để làm một vài lọ máu, mang theo đi đánh boss cho nó an tâm. Và để đánh được boss thì tôi sẽ cần phải đi farm thêm một ít sừng của con Monodon. Sau đó là đến con cá mập mũi cưa, lấy cái mũi cưa của nó nữa ấy. Cũng khá là nhiều nguyên liệu, tranh thủ đi cày cấp cho bọn cá và bọn rắn luôn. Sau khi cày điểm và farm nguyên liệu xong, tôi di chuyển lên trên góc phải của bản đồ. Vị trí này là cái trụ xanh lá. Tôi thả toàn bộ đội hình ra, cho nguyên liệu vào bên trong để triệu hồi con boss đầu tiên. Khu vực của con boss thì nó khá là rộng, tôi không biết nó ở đâu cả. Cứ thấy thanh máu nó ở đâu thì đi đến đó là được. Đến nơi thì mới biết là nó đang trốn bên trong một cái đầu lâu. Và nó là một con sâu biển khổng lồ. Lúc đi thì có cả cá lẫn rắn, nhưng mà không hiểu sao bọn rắn đi đâu rồi đó. Dù sao thì cũng lỡ rồi, để cho bọn cá nó cân thử xem sao. Bọn cá nó có hiệu ứng bầy đàn, nó cắn cũng khá là thốn. Và sát thương nhận vào thì cũng không nhiều, chắc là cũng ổn thôi. Tôi có lao vào hỗ trợ mà bị nó cào cho bung luôn cái đôi dép. Và đó là con boss Gamma. Lúc bơi lên phía lên trên thì mới biết là bọn rắn nó bơi chậm quá, bị bỏ lại phía sau mà tôi không biết. Bảo sao không thấy bọn này ở đâu. Tiếp theo là đến con Beta luôn nào. Và chuyến này thì tôi cũng mang theo con rùa. Tôi có phát hiện ra con rùa này nó có thể hồi máu được. Chỉ cần bỏ ngọc trai vào bên trong người nó, khi nó ăn ngọc trai thì nó sẽ có thể hồi máu được cho những con cá xung quanh. Nó không khác gì con lợn hồi máu, nhiều khi còn xịn hơn con lợn hồi máu á. Lần này tôi sẽ cưỡi con Monodon và phát hiện ra một điều. Khi vào thế giới đánh boss, con Monodon nó có thể bắn ra một cái tia từ cái sừng của nó. Thấy nó khá là hay, cho nên tôi lao vào phụ bọn rắn cá một tay. Đang yên đang lành không hiểu sao con boss nó vung tay một cái, bung chỉ luôn 2 món đồ và gần hẹo luôn mà. Cũng hên là tôi tăng máu nhiều đấy, chứ hẹo quả đấy là đúng quê luôn á. Tiếp theo là đến con Alpha luôn nào. Rút kinh nghiệm từ lần trước, lần này tôi cứ đứng từ xa cho nó an toàn. Bọn cá với bọn rắn của tôi nó lo được mà. Con boss này thật sự thì nó cũng khá là dễ, cũng do là đội rắn cá của tôi nó cũng khỏe cơ. Nhưng bây giờ tôi lại muốn có một đội hình rồng nước cơ, cho nên tôi quay về và ghé hang rồng để lấy thêm quả trứng, hy vọng là nó cho tôi một con cái. Vừa rồi tôi có lấy được một quả 280, mang về ấp may sao nó ra luôn một con cái. Đúng ý tôi luôn mà, tôi thả nó ra và chăm sóc cho nó lớn. Trong lúc đó thì tôi lựa một trong 3 con đực này, con nào có chỉ số vượt trội nhất thì tôi mới mang ra cho nó phối với con cái. Sau khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ thì tôi cũng đã có được 18-19 con rồi, trừ lại một slot cho con rùa hồi máu là được rồi. Bây giờ tôi sẽ bắt đầu chăm sóc cho bọn nó.
Sau đó là đi kiếm cho mỗi con một con alpha. Chỉ cần mỗi con một con alpha là đủ điểm rồi, không cần cày quá nhiều điểm đâu. Sau khi đã cày điểm xong, tôi dùng cái phi thuyền để bay lên cái trụ đỏ. Vì rồng nước nó có thể đi được trên cạn nên tôi sẽ mang nó đi đánh boss luôn. Con boss ở trên trụ đỏ này nó giống với con Oversea, nhưng nó xấu hơn, nhưng được cái là cứng hơn. Bọn rồng của tôi nó cắn không ăn thua luôn mà. Đến con rùa nó cắn được có 1 đến 4 đam thôi mà. Thật sự là đánh con này nó không có khó, nó chỉ mất thời gian thôi, tại vì nó trâu quá mà. Con này thì tôi sẽ bỏ qua beta với alpha nhá, chứ đánh như này mất thời gian lắm. Tôi quay về nhà lấy cái artifact của trụ xanh dương mà đã chuẩn bị sẵn. Sau đó là tiến sang cái trụ xanh dương để chuẩn bị đánh boss. Trước khi đánh boss thì tôi sẽ cần phải khám phá một chỗ đã. Ở ngay phía dưới đó có một cái hồ nước xanh. Bên dưới đó là một cái môi trường có oxy và không có nước. Con Tuso không thể đi xuống dưới đó được. Thay vào đó thì tôi sẽ đi xuống bằng con rồng. Dưới này tôi gặp một loài rách mới. Từ đầu mà tôi biết được cái chỗ này thì có phải là ngon hơn không? Rách trong phiên bản này trông nó ngầu điên luôn á. Stego cũng được thay đổi ngoại hình luôn này. Đặc biệt một cái là bên dưới này có Shadowman nữa. Hầu như là con gì ở bên dưới này nó cũng đều biến dị hết thì phải. Có con Shadowman thì không thay đổi gì thôi. Phiên bản này Juti với cả Rex nó đẹp thật sự luôn á. Tiếp một cái là cái map này nó không phù hợp với mấy cái con trên cạn này. Xuống dưới sâu hơn một chút, tôi nhìn cái khung cảnh nó khá là quen. Nếu như tôi đoán không nhầm thì đây là hậu truyện của map Aberration. Sau khi người chơi thoát khỏi cái thế giới đó, thế giới đã bị sụp đổ và ngập tràn trong nước, nên khả năng cao map này nó là hậu của Aberration đấy. Đó là suy đoán của tôi thôi nhá. Ok, khám phá thế là cũng đủ rồi. Bây giờ tôi sẽ quay lại và triệu hồi con rắn boss khổng lồ. Tôi nghĩ là nó to vừa thôi, anh ngờ nó to vãi chưởng anh em ạ. Mà lửa gặp nước như thế này thì tắt điện rồi. Xem ra trận này nó nghiêng hẳn về cái đàn rồng nước của tôi luôn rồi. Đến con beta thì cũng không khá hơn một chút nào cả. Con alpha thì tôi thiếu mất một cái nanh rồng nước alpha, nên tôi phải quay lại về hang để kiếm nốt một cái. Sau đó là quay lại thả bọn rồng ra và đánh nốt con boss cuối cùng. Và đó là toàn bộ quá trình 100 ngày khám phá ARK Aquatic. Series sắp tới tôi sẽ quay lại 100% thú nhá. Nếu các bạn có đề xuất làm video về con gì thì nhớ để lại bình luận giúp tôi nhá. Con thú nào được các bạn bình luận nhiều nhất, nhất định là tôi sẽ làm 100% thế giới về con đó trong video tiếp theo nhá. Và đừng quên bấm like và đăng ký giúp tôi đạt được 50.000 sub nhá. Cảm ơn các bạn rất nhiều.